hạm Mỹ lại khiến Trung Quốc tức ngực khi xuyên qua eo biển Đài Loan. Trung Quốc tập trận tấn công chính xác có thể hủy diệt tiền đồn Ấn Độ ở Himalaya. Mỹ hỗ trợ vũ khí sát thương cho Ukraine để đề phòng Nga, khoét sâu hiềm khích các bên. Phát hiện 7 thi thể dưới đầm lầy sau cuộc đấu súng với cảnh sát Brazil. Thảm kịch núi lửa ở La Palma, dòng dung nham thứ 3 tràn tới biển, đám mây độc hại bao trùm. Không quân Canada nhận nhiệm vụ tiếp tế dài ngày ở vùng lũ. Phát minh kẹo cao su làm giảm sự lây lan của SARS-CoV-2. Khám phá bí ẩn kỳ này, thảm rồng nhà Minh Trung Quốc được bán đấu giá ở Paris có gì đặc biệt? Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh FBNC. Chiến hạm Mỹ lại tuần hành qua eo biển Đài Loan vào hôm thứ Ba. Washington tuyên bố tuần hành tự do hàng hải thông thường, nhưng Bắc Kinh cáo buộc điều đó gây căng thẳng ở vùng biển nhạy cảm. Cụ thể, Hải quân Mỹ thông báo tàu khu trục mang tên lửa dẫn đường Milius đã đi qua eo biển hôm 23 tháng 11 ở vùng biển quốc tế, tuân theo luật pháp quốc tế, thể hiện cam kết của Mỹ đối với khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương tự do và rộng mở. Trung Quốc có thể đang chuẩn bị lời phản đối. Hồi tháng trước, quân đội Trung Quốc đã chỉ trích Mỹ và Canada phối hợp gửi tàu chiến qua eo biển, đe dọa hòa bình và ổn định khu vực. Mỹ, giống như nhiều nước khác, không có quan hệ ngoại giao chính thức với Đài Loan, nhưng là bên cung cấp vũ khí và hậu thuẫn hòn đảo mạnh mẽ nhất. Bắc Kinh luôn xem vấn đề Đài Loan là điểm nóng quan trọng và nhạy cảm nhất trong mối quan hệ với Washington. Hải quân Mỹ vẫn liên tục cử tàu chiến qua eo biển đều đặn mỗi tháng. Đồng minh của Mỹ cũng có hành động tương tự, bao gồm tàu chiến của Anh tuần hành hồi tháng 9. Theo ông Kurt Campbell, điều phối viên Nhà Trắng về vấn đề Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương, trong cuộc họp thượng đỉnh Mỹ-Trung gần đây, Chủ tịch Tập Cận Bình đã nói rõ hàng loạt hành động của Mỹ khiến Trung Quốc cảm thấy tức ngực. Nhưng vấn đề nổi cộm nhất bao gồm việc Mỹ củng cố và tái sinh mối quan hệ hợp tác an ninh song phương với các đồng minh, điều mà ông Tập cáo buộc là mang tư duy thời chiến tranh lạnh. Trung Quốc vừa tập trận bắn đạn thật xung quanh biên giới giáp Ấn Độ trên dãy Himalaya. Theo đài nhà nước CCTV đưa tin hôm Chủ nhật vừa qua, quân đội Trung Quốc POA đã thiết lập các tiêu chuẩn cao về triển khai pháo binh trong đợt tập trận này. Cụ thể, lục quân ở chiến khu Tân Cương đã tập nã đạn pháo chính xác ở độ cao 5.200m trên dãy núi Karakoram. Hàng loạt vũ khí thông thường được triển khai, từ súng trường bắn tỉa đến hệ thống kiểm soát vũ khí từ xa, từ súng cối, súng phóng lựu đến tên lửa chống tăng. Chuyên gia quân sự cho rằng cuộc tập trận thể hiện rõ Trung Quốc quyết tâm sử dụng thuần thục các loại vũ khí chuyên để tấn công ở miền núi cao. Anthony Wang, nhà quan sát quân sự từ Macau nhận định, POA vừa tiến hành tập trận tấn công chính xác ở gần biên giới Ấn Độ, có lẽ đang chuẩn bị cho kế hoạch xâm chiếm trong tương lai. Ông nói thêm, các loại vũ khí chính xác này có thể giúp binh sĩ giảm sức lực canh phòng mà vẫn tăng cường được an ninh dọc theo đường kiểm soát thực tế LAC. Tập trận tấn công chính xác là bài huấn luyện tăng cường khả năng chiến đấu trên núi cao mới nhất mà POA đã tiến hành gần biên giới với Ấn Độ khi đôi bên thất bại trong đàm phán đình chiến vào tháng trước. Ở bên kia chiến tuyến, New Delhi cũng tăng cường sức phòng thủ tại khu vực tranh chấp, bao gồm xây dựng đường sá và cơ sở quân sự dọc theo LAC, triển khai thêm các tiêm kích MiG-29 và Su-30. Ấn Độ cũng có nhiều kế hoạch mua máy bay không người lái phù hợp để trinh sát ở nóc nhà của thế giới. Chu Thần Minh, chuyên gia ở Viện Khoa học và Công nghệ Quân sự Yonhwang tại Bắc Kinh cho rằng hệ thống vũ khí mới của POA sẽ đủ sức tấn công phủ đầu, hủy diệt tiền đồn, tài sản quân đội và các mục tiêu khác của đối thủ Ấn Độ. Ông nhấn mạnh Bắc Kinh đang chuẩn bị kỹ càng bởi vì khả năng chiến đấu của các loại súng, đạn pháo, thậm chí tiêm kích sẽ thay đổi trên địa hình núi cao so với các khu vực khác, nguyên nhân vì thời tiết khắc nghiệt và thiếu oxy. Theo nguồn tin thân cận với POA, trước khi ông Tập Cận Bình lên nắm quyền và yêu cầu hiện đại hóa quân đội, thì phía Trung Quốc vẫn rất kém về hệ thống vũ khí chuyên tác chiến ở vùng núi cao hơn 5.000 m. Nhưng ngày nay, Trung Quốc không chỉ tăng cường sức mạnh tấn công chính xác ở miền Sơn Cước, mà còn có khả năng trinh sát đáng gờm với những khí tài mới. Việc hiện đại hóa quân đội Trung Quốc bắt đầu từ cuối thập niên 90 dưới thời cựu Chủ tịch Giang Trạch Dân, người có chuyên môn về kỹ thuật điện tử. Trung Quốc mong muốn đổi mới các loại vũ khí hiện đại, biến quân đội của họ đủ sức sánh ngang với Mỹ vào năm 2035. Hiện, thời hạn được lùi về năm 2027, nhân kỷ niệm 100 năm thành lập Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc POA.
Chính quyền Tổng thống Joe Biden cân nhắc gửi cố vấn quân sự và các thiết bị vũ khí đến Ukraine, giữa lúc có nhiều báo cáo nói 92.000 lính Nga có thể tấn công xâm lược vào tháng 1 hoặc tháng 2 năm sau. CNN dẫn nguồn thạo tin cho biết, gói hỗ trợ quân sự của Mỹ bao gồm tên lửa chống tăng Javelin do Mỹ sản xuất, tên lửa chống thiết giáp và súng cối. Trung tá về hưu Sheriff Layton, người có 26 năm kinh nghiệm về tình báo, nói với CNN rằng tên lửa Javelin thực sự hiệu quả chống lại xe tăng T-80 mà Nga có thể sử dụng để xâm chiếm Ukraine. Tuy nhiên, việc Mỹ cung cấp vũ khí sát thương cho Ukraine đã làm tăng gấp đôi căng thẳng giữa Washington với Moscow. Các nguồn tin cho biết hàng loạt hệ thống phòng không như tên lửa di động FIM-92 Stinger cũng được Mỹ cân nhắc đưa tới Ukraine. Trong cuộc họp báo hôm thứ Hai, thư ký báo chí Nhà Trắng Jen Psaki lặp lại lời kêu gọi Moscow và xuống thang căng thẳng. Bà nói, chúng tôi đã tăng cường tương tác với các đồng minh và đối tác châu Âu trong vài tuần gần đây, bao gồm Ukraine. Chúng tôi đã thảo luận mối lo ngại về hành động quân sự của Nga và thái độ hiếu chiến đối với Ukraine. Ngược lại, Nga cáo buộc Mỹ đang thực hiện chiến dịch thông tin nhắm mục tiêu vào Điện Kremlin. Nga bác bỏ mọi cáo buộc về lên kế hoạch tấn công Ukraine. Cư dân ngoại ô ở Rio de Janeiro, Brazil vào hôm thứ Hai ngày 22 tháng 11 đã tìm thấy thi thể của ít nhất 7 người trong rừng ngập mặn sau một vụ đấu súng với cảnh sát địa phương. Các thi thể nằm gần một khu ổ chuột gọi là Salgueiro, nơi bị bao vây giữa đói nghèo và bạo lực trong lòng siêu đô thị Rio. Truyền thông địa phương nói rằng sẽ có thêm nhiều thi thể khác được tìm thấy. Tử thi bị ném xuống nằm lầy với nhiều vết thương, một cư dân nói với đài TV Lobo. Trước đó, cảnh sát mở chiến dịch truy quét kéo dài một tuần ở khu vực và có một sĩ quan tử vong trong lúc tuần tra. Cảnh sát Rio hiện chưa đưa ra bình luận về vụ việc, nhưng khẳng định tình hình khu vực đã ổn định trở lại, các băng đảng bị kiềm chế. Hiện cảnh sát trang bị vũ trang hạng nặng vẫn ở lại khu vực, hỗ trợ nhà điều tra dân sự tiến hành làm rõ vụ việc. Bạo lực của cảnh sát cũng là một vấn nạn ở Brazil. Từ đầu năm đến nay, gần 1.100 người đã tử vong chỉ vì chiến dịch truy quét băng nhóm của tiểu đoàn 7 cảnh sát Brazil. Giới chức đảo La Palma, Tây Ban Nha yêu cầu người dân ven biển nên tuyệt đối ở yên trong nhà từ ngày 22 tháng 11, bởi vì một dòng chảy dung nham mới đây đã cuồn cuộn tuôn trào xuống đại dương, tạo ra những đám mây dày đặc khí độc hại bao trùm bầu trời. Dòng dung nham được ví như chiếc lưỡi thứ ba của quái vật núi lửa trên đảo La Palma. Ngọn núi đã phun trào suốt 2 tháng qua. Dòng dung nham thứ ba chạm tới biển vào khoảng giữa trưa hôm qua, cách hai dòng dung nham đầu tiên vài cây số về hướng bắc. Đất đá nóng chảy đỏ rực đã chảy tràn xuống sườn núi và tuôn vào lòng Đại Tây Dương, khắp một vùng chịu đựng một cột khói màu xám độc hại. Sân bay đã đóng cửa trong vòng ít nhất 48 giờ. Người dân được khuyến nghị đóng chặt cửa và đeo khẩu trang nhằm đối phó với nồng độ cao bụi mịn và lưu huỳnh dioxide trong không khí. Các binh sĩ từ đơn vị khẩn cấp của quân đội đã được triển khai đến khu vực để đo lường, giám sát chất lượng không khí. Ước tính có khoảng 2.650 ngôi nhà bị dung nham hủy diệt và khiến hàng ngàn người phải sơ tán. Hình ảnh từ trên cao cho thấy đến ngày 21 tháng 11, tỉnh British Columbia của Canada vẫn bị chìm trong nước lũ. Hiện không quân Canada đang chuẩn bị cho nhiệm vụ tiếp tế dài ngày ở các khu vực bị chia cắt. Được biết, lượng mưa kỷ lục do hiện tượng sông khí quyển gây ra đã kéo theo các trận lũ lớn cùng tình trạng sạt lở đất nghiêm trọng ở British Columbia. Đường xá, cầu cống và nhiều nhà cửa bị phá hủy. Hai tuyến đường sắt Đông Tây dẫn đến cảng Vancouver của Canada cũng đã bị cắt đứt và ngừng hoạt động. Đợt thiên tai này được xem là thảm họa gây tổn hại kinh tế nhiều nhất cho Canada từ trước đến nay. Việc các tuyến đường sắt bị hư hại khiến các nhà xuất khẩu hàng hóa phải gấp rút đổi hướng vận chuyển khỏi Vancouver. Đây cũng là dấu hiệu cảnh báo khả năng dễ bị tổn thương, đứt gãy chuỗi cung ứng của Canada trước tình trạng biến đổi khí hậu. Hôm 22 tháng 11, sau buổi thị sát tình hình triển khai quân đội ở biên giới Belarus, Tổng thống Litva Gitanas Nausėda cho biết ông cảm thấy yên tâm khi Đức không đạt bất kỳ thỏa thuận nào về vấn đề khủng hoảng di cư. Bình luận của ông Nausėda được đưa ra trong bối cảnh một hãng thông tấn đưa tin Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko đã trình Thủ tướng Đức Angela Merkel một kế hoạch giải quyết cuộc khủng hoảng. Trong đó có đề xuất EU tiếp nhận 2.000 người di cư. Đức xác nhận đây là thông tin sai lệch và khẳng định sẽ không tiếp nhận những người tị nạn bị mắc kẹt tại biên giới Belarus-Ba Lan. Thời gian qua, các nước thuộc Liên minh châu Âu liên tục cáo buộc chính quyền Minsk cố tình tạo ra những cuộc khủng hoảng bằng cách mở cửa cho những người di cư đến từ Trung Đông, sau đó thúc đẩy họ vượt biên trái phép vào Ba Lan và Litva. Phía Belarus đã phủ nhận mọi cáo buộc. Hôm 22 tháng 11 vừa qua, Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko cho biết ông không muốn cuộc khủng hoảng người di cư ở biên giới với các thành viên khối Liên minh châu Âu gồm Ba Lan, Litva và Latvia leo thang.
Hôm 22 tháng 11, Giám đốc điều hành Ủy ban Chữ thập đỏ quốc tế ICRC, Dominic Sirat đã nêu quan ngại rằng các lệnh trừng phạt và đóng băng khoản viện trợ đang đẩy người dân Afghanistan vào cảnh thiếu thốn cả những dịch vụ cơ bản nhất. Kể lại cảnh đau lòng tại các bệnh viện ở Afghanistan hiện nay, ông Sirat cho biết nhiều trẻ em nằm co quắp trên giường bệnh, số ca suy dinh dưỡng nặng, viêm phổi và mất nước đã tăng gấp đôi so với tháng 8 và tháng 9. Trong khi đó, nhân viên bệnh viện không được trả lương suốt nhiều tháng qua. Vì không có tiền, nhiều người phải đi bộ suốt 2 tiếng để đến nơi làm việc. Được biết, tổ chức từ thiện đã bắt đầu trả lương cho nhân viên và phân phối vật tư cho 18 cơ sở y tế ở Afghanistan để phần nào ngăn hệ thống y tế nước này sụp đổ. Ông Sirat nói, bất kỳ ai tôi đã có dịp nói chuyện, nhân viên bệnh viện, bệnh nhân hay người dân trên đường phố, tất cả đều lo lắng rằng không biết làm sao để mưu sinh trong những tháng tới. Vị lãnh đạo tha thiết kêu gọi thế giới hãy hành động để ngăn chặn một cuộc khủng hoảng nhân đạo lớn. Một nhóm nhà nghiên cứu từ Đại học Pennsylvania mới đây đã thử nghiệm một loại kẹo cao su có chứa loại protein có thể bẫy các hạt coronavirus, giúp giảm số lượng virus trong nước bọt và từ đó hạn chế sự lây truyền khi những người bị nhiễm bệnh nói chuyện, thở hoặc ho. Được biết, loại kẹo cao su này có chứa các bản sao của protein ACE2 được tìm thấy trên bề mặt tế bào. Đây được xem là điểm virus xâm nhập và lây lan dịch. Nhóm nghiên cứu đã thực hành thí nghiệm với mẫu nước bọt và tăm bông từ những người bị nhiễm bệnh và kẹo cao su đặc biệt. Từ đó thu được kết quả phần tử virus tự gắn vào thụ thể ACE2 trong kẹo cao su. Tải lượng virus các mẫu thử đã giảm hơn 95%. Các nhà nghiên cứu cho biết các kẹo cao su đặc biệt này có mùi vị giống như kẹo cao su thông thường, có thể bảo quản trong nhiều năm ở nhiệt độ bình thường và việc nhai nó không làm hỏng các phân tử protein ACE2. Theo đánh giá, kẹo cao su giúp giảm tải lượng virus trong nước bọt sẽ là bổ trợ rất lớn cho việc tiêm vaccine và đặc biệt hữu ích ở những quốc gia chưa tiêm chủng. Sau 1,5 thế kỷ nằm trong các bộ sưu tập quý giá của tư nhân hoặc được trưng bày tại các viện bảo tàng lớn của châu Âu, 13 đồ tạo tác Ethiopia cuối cùng cũng đã được hồi hương. Trong đó có một cây thánh giá được gia công phức tạp, một chiếc kiềng 3 màu sặc sỡ thể hiện hình ảnh Chúa Giêsu, một chiếc khiên hoàng gia màu đỏ. Đây được xem là thành quả lớn nhất trong nỗ lực đàm phán tìm lại các cổ vật của quốc gia châu Phi. Được biết, những đồ tạo tác đặc biệt này đã bị chiếm đoạt sau trận chiến Magdala giữa đế quốc Anh và Ethiopia vào năm 1868. Hồi tháng 6 năm nay, một số cổ vật đã được một chủ sở hữu tư nhân ở Anh bán đấu giá. Bộ trưởng du lịch Ethiopia Nassi Chala cho biết, di vật lịch sử từ các nền văn minh cổ đại của Ethiopia đã bị cướp phá trong chiến tranh và bị tuồn ra ngoài một cách bất hợp pháp. Đại sứ Ethiopia tại Vương quốc Anh Teferi Meles cho biết sẽ khó có thể tìm lại tất cả đồ tạo tác, nhưng đây là số cổ vật được trả lại Ethiopia nhiều nhất từ trước đến nay. Nước này sẽ tiếp tục sứ mệnh hồi thương các di sản thất lạc. Chúng tôi đã bắt đầu đàm phán với Bảo tàng Anh để mang về 12 tabot, bản sao của hòm giao ước rất linh thiêng trong nhà thờ chính thống Ethiopia, một trong những nhà thờ lâu đời nhất trên thế giới. Chúng cũng được đánh cắp sau trận chiến Magdala, ông Meles nói. Theo vị đại sứ, Ethiopia sẽ tiếp tục đàm phán với nhiều nước khác để thu hồi các đồ tạo tác. Một tấm thảm quý hiếm được dệt từ triều đại nhà Minh Trung Quốc từ thế kỷ 16 đã được Christie tổ chức bán đấu giá tại Paris, Pháp vào hôm 23 tháng 11. Tấm thảm hình vuông được trang trí họa tiết hình đồ rồng, xanh, 5 móng và ngọc trai ở trung tâm tượng trưng cho thiên tử. Hai rìa bên dưới là quang cảnh thành trì đồi núi. Qua phân tích bằng phương pháp carbon, chuyên gia xác định tấm thảm này có niên đại khoảng năm 1600. Màu nguyên thủy của tấm thảm có lẽ là màu đỏ nhưng đã chuyển sang vàng qua thời gian. Theo các chuyên gia, ngày xưa chiếc thảm này có lẽ được dùng để trải trên sàn dưới ngai vàng của hoàng đế. Bà Lucy Brohus, chuyên gia về thảm của Christie cho biết, tấm thảm này được dệt đặc biệt dành riêng cho Tử Cấm Thành nên chỉ những ai sống trong cung điện mới được chiêm ngưỡng. Tấm thảm có liên quan chặt chẽ đến hoàng đế vì nó hiện diện ở nơi mà ông thường diện kiến triều thần của mình. Các nhà sưu tầm luôn muốn tìm kiếm các tác phẩm nghệ thuật tuyệt mỹ có vai trò như chứng nhân lịch sử quan trọng. Cổ vật này có được tất cả điều đó. Được biết, tấm thảm triều Minh được định giá khoảng 3,5 đến 4,5 triệu euro, tương đương với 3,9 đến 5,06 triệu đô la, và là một trong 7 tấm thảm hoàn chỉnh trong bộ sưu tập tư nhân. 9 chiếc khác vẫn còn trong bảo tàng cung điện Bắc Kinh. Theo Christie, ban đầu một cặp vợ chồng từ Iowa đã mua tấm thảm này vào năm 1920 khi đang đi hưởng tuần trăng mật ở Trung Quốc. Họ đã cho bảo tàng nghệ thuật Cleveland mượn vào năm 1987, sau đó bán cho một nhà sưu tập tư nhân ở Thụy Sĩ và người này đã giữ cổ vật cho đến ngày nay.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nóng ngày hôm nay. Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất và chuyên mục Khám phá bí ẩn được phát sóng trong bản tin nóng vào lúc 14 giờ 30 phút hàng ngày trên kênh FBNC. Mời quý vị quan tâm đón theo dõi.